Trương Học Minh về nhà biết vợ đã có công việc, liền kích động ôm lấy cánh tay Hoàng Quế Hương. Quế Hương à, là thật hay là đùa vậy hả? Bà đây bây giờ chính là nhân viên bán hàng, cũng là nhờ phúc của con gái tôi cả đấy. Dì Hoàng, không phải dì nói đó là người chị dì quen biết sao? Hoàng Quế Hương cũng chẳng có gì phải che giấu. Dù sao thì với cái tính khí đó của Trương Cần, không khéo ngày nào đó lại về nhà kiện cáo. Thế là bà nói tọt móng heo ra luôn. Trương Cần à, đúng là lợi hại thật đấy. Tôi đúng là đã nhìn lầm nó rồi. Cứ tưởng nó là con cừu non. Nhưng ai mà ngờ được, không những có thể khiến đàn ông thay mình ra mặt đoạn tuyệt quan hệ, mà còn có thể khiến người đàn ông đó bất chấp tiền đồ của bản thân để đi tìm rắc rối cho em kế. Hôm nay tìm rắc rối cho Vãn Vãn nhà chúng ta, liệu ngày mai có phải sẽ tìm rắc rối cho hai anh em các con không? Ôi chao, đừng nói nữa. Thật sự có khả năng đó đấy. Trương Hồng Kỳ, vợ chồng Trương Hồng Quân tâm trạng vô cùng phức tạp, nhất thời không nói rõ được là mong muốn bị em gái và em rể trả thù, hay là không mong muốn bị em gái và em rể trả thù nữa. Bao Yến và Trọng Hồng Mai ghen tị đến phát điên, nhưng lại không thể không nở nụ cười đón tiếp. Cục tức nghẹn ở lồng ngực sắp làm họ phát bệnh luôn rồi. Con đi chặt cá đi. Chuẩn bị sẵn hành, gừng, tỏi để mẹ hầm, phải tìm cái nồi đất ra mới được. Gà hầm nồi đất mới ngon. Lăng Vãn sau khi về phòng, lấy ra một gói nguyên liệu, đưa cho Hoàng Quế Hương. Mẹ, đây là dược liệu để hầm gà. Có đương quy, đẳng sâm, hoàng kỳ các thứ. Ăn vào rất bổ khí huyết. Anh cả, anh hai, hôm nay chúc mừng mẹ có công việc mới. Mọi người cùng nhau ăn một bữa cơm nhé. Khách hàng tiềm năng, duy trì mối quan hệ hợp lý một chút cũng không có hại gì. Trương Hồng Bân phản ứng nhanh nhất. Dì Hoàng có công việc là chuyện tốt, để con đi nhà hàng quốc doanh mua thêm món ăn để chúc mừng cho dì Hoàng. Hồng Mai à, em nấu cơm đi. Anh cũng đi mua thêm thức ăn, gọi cả Bao Yến nữa. Em vào bếp giúp dì Hoàng một tay đi. Thế là một bữa cơm đã làm cả nhà đều hài lòng. Ăn cơm xong, Hoàng Quế Hương đặt đũa xuống. Chuyện công việc này, trong lòng các người tự hiểu là được rồi. Đừng có mang ra ngoài nói linh tinh. Đứa nào dám ở bên ngoài nói bậy nói bạ thì đừng có trách tôi không nể tình thân. May mà là mẹ đã có được công việc này. Sau này con muốn mua kem dưỡng da hay gì đó thì không cần phải đi chen lấn nữa rồi. Nhiều khi chen lấn được rồi cũng chưa chắc đã có hàng. Nếu người có được công việc này là Trương Cần, nó hận con như thế, chắc chắn sẽ chẳng thèm giúp con đâu. Đúng vậy, công việc nằm trong tay Lăng Vãn thì họ mới được hưởng lợi. Sau này đừng nhắc đến nó nữa, coi như không có người đó đi. Chuyện thăng lên thợ bậc 8 của tôi chắc là hỏng rồi. Cháu trai lớn của xưởng trưởng Đào bị bắt rồi. Xưởng trưởng Đào bị liên lụy, đã bị đình chỉ công tác để điều tra rồi. Trương thúc, rốt cuộc là có chuyện gì thế à? Chắc là mấy người đó đã hành động rồi. Hoặc có lẽ thư tố cáo của Lăng Vãn cũng có tác dụng. Xưởng chúng ta bị mất một số vật tư sản xuất vì là phế liệu, nên trong xưởng từ trước đến giờ vẫn không mấy coi trọng. Nhưng không ngờ lại là cháu trai của xưởng trưởng Đào, cùng hai người bên đội bảo vệ và thủ kho đã cùng nhau làm chuyện này. Bằng chứng rành rành, bọn họ đều đã bị bắt rồi. Số lượng cực lớn, nghe nói không chừng còn bị xử bắn đấy. Mặc dù trên mặt chữ thì không liên quan đến xưởng trưởng Đào, nhưng ông ta vẫn bị đình chỉ để điều tra. Tôi đoán là chắc ông ta không quay lại được nữa đâu. Đến công việc có khi cũng chẳng giữ được. Bị bắt rồi sao? Vậy thì chuyện này coi như đã ván đóng thuyền rồi. Lát nữa về phòng, con sẽ gửi luôn thư tố cáo mấy tên cướp đó đi. Mấy tên này đã hại không ít đồng chí nữ rồi. Tài ông thất mã, họa phúc khôn lường. Trương thúc, chú cũng đừng nản lòng. Tay nghề của chú rất vững. Việc thăng lên thợ bậc 8 chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Biết đâu việc chú bị kẹt lại ở bậc 7 mà chưa được thăng cấp. Đúng không nào? Chính là lão giám đốc xưởng họ Đào đó cố ý chèn ép chú. Con thấy, trong chuyện của Lương Tiền Tiến, lão ta chưa chắc đã trong sạch. Cho dù lão ta trong sạch trong chuyện này, thì có lẽ trong những chuyện khác cũng chẳng sạch sẽ gì. Chú cứ nghĩ mà xem, chẳng phải trong xưởng có rất nhiều người không đáng được thăng cấp lại được thăng cấp sao? Trong khi nhiều đồng chí già có tay nghề giỏi thì ngược lại bị kìm hãm. Trương Học Minh ngẫm lại thấy cũng đúng, tâm trạng liền tốt hơn hẳn. Không sao, thăng hay không thăng cũng chẳng ảnh hưởng gì mấy. Mẹ cháu hiện giờ cũng đã có công việc rồi, tiền lương hàng tháng của bà ấy còn nhiều hơn cả mười mấy đồng tăng thêm nếu chú được thăng cấp. Chú thấy rất mãn nguyện rồi. Tiền em kiếm được cũng là để chi tiêu cho cái nhà này mà. Những năm qua, một mình anh kiếm tiền nuôi cả gia đình lớn thế này, vất vả cho anh rồi. Bây giờ em có thể gánh vác cùng anh. Anh không cần phải liều mạng và mệt mỏi như vậy nữa. Chúng ta cứ cố gắng đạt thợ bậc 8 trước khi nghỉ hưu là được, để lúc nghỉ hưu được nhận lương hưu cao hơn một chút. Trong lúc nói chuyện, Hoàng Quế Hương nắm chặt lấy tay Lăng Vãn.
Lăng Vãn tỏ ý khâm phục, Trương Thúc thì cảm động đến sắp phát khóc. Trương Thúc, con cũng đi làm rồi. Con cũng muốn giúp gia đình giảm bớt gánh nặng. Sau này, mỗi tháng con sẽ đóng cho nhà 5 đồng tiền sinh hoạt phí, cộng thêm 20 cân phiếu lương thực, 1 cân phiếu thịt, 1 cân phiếu đường, 2 thước phiếu vải. Trương Cần, không được làm như vậy đâu. Chưa phân ra thì họ nộp tiền nộp phiếu, Lăng Vãn được hưởng lây. Nhưng nếu phân ra rồi, Lăng Vãn nộp tiền nộp phiếu thì chẳng liên quan gì đến họ cả. Bố, dì Hương, bếp núc nhà mình cũng có hạn. Con nghĩ hay là thế này, chúng ta vẫn ăn chung một nồi, nhưng chúng con sẽ đóng tiền sinh hoạt phí, có được không? Không được, giờ gì cũng phải đi làm rồi, không có thời gian mà nấu cơm hầu hạ các người đâu. Dì Hương, lúc chúng con đi làm về đều có thể giúp một tay mà. Nếu thật sự không được, con và chị dâu cả sẽ luân phiên nấu cơm. Dì chỉ việc ngồi vào bàn ăn thôi. Trương Hồng Kỳ không biết vì sao Trương Hồng Binh lại nhắc chuyện này. Anh ta vốn tính thật thà, nhưng lại có một ưu điểm, đó là cứ đi theo người thông minh thì chắc chắn sẽ không sai. Đúng, con tán thành. Cả nhà mà ăn chia thành mấy bàn, thật sự có chút không ra làm sao cả. Con không có ý kiến. Dù sao con cũng đã nộp tiền sinh hoạt rồi. Anh ta vừa nói xong câu đó, hai nhà kia liền mở miệng nói thôi bỏ đi. Đùa à, nếu lại dồn vào ăn chung một nồi. Mà anh ta còn bày ra mấy trò đó thì phân ra làm cái gì chứ? Trước khi đi ngủ, Lăng Vãn bỏ lá thư Trương Tuấn viết cho mình ra xem. Phải công nhận là hiệu suất của hệ thống thật sự rất đỉnh. Việc gửi và nhận đều rất kịp thời. Trong thư Trương Tuấn hỏi cô liệu có thể kiếm được một chiếc đồng hồ nữ hiệu Thượng Hải không? Giá cả là bao nhiêu? Có chứ. Cô đã đặc biệt chạy đến Nghĩa Ông để lấy xỉ mà. Chỉ có thứ bạn không nghĩ ra, chứ không có thứ gì mà họ không có. Cô lập tức hồi âm, một chiếc đồng hồ lãi dòng 100 tệ. Nếu ở chợ đen thì bán tầm 200-300 tệ, còn đắt hơn nữa. Thống thống, ngươi nói xem tại sao Trương Tuấn lại tin ta nhỉ? Nói đi cũng phải nói lại, nếu là ta cũng sẽ thấy giống lừa đảo. Rồi lập tức cầm thư đi báo công an ngay. Không phải là tin tưởng cô, mà là bổn hệ thống đã miễn phí bảo vệ cho việc mua sắm qua thư này. Bất kỳ khách hàng tiềm năng nào khi nhận được danh sách hàng hóa, trong tiềm thức đều sẽ cho rằng đó là điều bình thường và hợp lý. Đồng thời không thể cùng người ngoài kể lại tình hình cụ thể của việc mua bán này. À, tốt vậy sao? Thế còn điểm tích lũy thì sao? Mau cho ta xem điểm tích lũy nào. Trời đất, tăng thêm 80 điểm rồi. Hôm nay cô đã gửi 2 bức thư thông qua hệ thống, nên điểm tích lũy từ việc gửi thư chỉ có 2 điểm. Điều này có nghĩa là cô bán đồ lời được 78 tệ, nên hệ thống cho cô 78 điểm. Cái này nhanh hơn việc gửi thư nhiều. Vậy thì ta có thể gửi danh sách mua hàng cho tất cả những người ta quen. Thế thì điểm tích lũy chẳng phải sẽ dễ như trở bàn tay sao? Ký chủ hiện tại đẳng cấp quá thấp. Ký chủ cấp 0 chỉ xứng đáng có một khách hàng mua sắm qua thư thôi nha. Nâng cấp từ cấp 0 lên cấp 1 cần khấu trừ 500 điểm tích lũy. Thế là ngày hôm sau Lăng Vãn đi làm, tranh thủ lúc đi vệ sinh để làm việc riêng. Số điểm tích lũy cứ thế tăng vọt. Chỉ vì Trương Tuấn đã nếm được vị ngọt nên đã dẫn cả nhà đi mua đồng hồ đeo tay. Tổng cộng tiêu hết 316 tệ. Vì vậy điểm tích lũy trực tiếp tăng thêm 317 điểm. Hiện tại có tổng cộng 622 điểm. Lăng Vãn dứt khoát chọn nâng cấp, khấu trừ 500 điểm tích lũy. Cô ấy đã nâng cấp từ cấp 0 lên cấp 1 rồi. Đáng ghét, tên từ bản vạn ác này bóc lột quá đáng thật. Keo kiệt đến chót, lên một cấp mà chỉ tăng thêm một khách hàng đặt hàng qua bưu điện, nhưng chỉ vỏn vẹn 2.000. Bán thêm vài món đồ lớn là đủ ngay ấy mà. Lăng Vãn tràn đầy động lực. Buổi chiều vừa mới đi làm, cô ấy đã trốn vào trong nhà vệ sinh, lén lút dùng hệ thống gọi điện đến bưu điện. Tốn 5 điểm tích lũy để đổi giọng. Xin chào, tôi là Hoàng Quế Hương ở hợp tác xã cung ứng tiêu thụ Phú Ngoại Khê. Tôi tìm Lăng Vãn. Trạm trưởng Dương vừa nghe là Hoàng Quế Hương thì liền nhiệt tình hàn huyên với bà ấy vài câu, sau đó đi giúp Hoàng Quế Hương gọi người. Lăng Vãn nghe điện thoại, che ống nghe lại, hạ thấp giọng lầm bầm vài câu rồi nói: Trạm trưởng Dương, mẹ tôi nói là cái gì giúp bà ấy vào hợp tác xã có mối, có thể lấy được quạt điện để bàn bị lỗi. Chính là loại mà trên thân máy có một chút vết xước ấy. Chỉ là loại hàng lỗi này không thể thanh toán công khai, mà là lưu thông nội bộ, chỉ nhận tiền mặt. Ông hiểu mà, đến ô. Tôi hiểu, đồng chí Tiểu Lăng, tôi quá hiểu luôn. Thật không giấu gì cô, chiếc quạt điện để bàn đó là nhà tôi đang cần. Ông tuyệt đối đừng nói là tôi giúp ông kiếm đấy nhé. Ngay cả những người trong hệ thống của mẹ tôi cũng chưa chắc đã kiếm được đâu. Tiểu Lăng, cô yên tâm, quạt để bàn không cần phiếu thì không phải ai cũng tranh được đâu. Xem ra năng lực của đồng chí Lăng Vãn còn lớn hơn tôi tưởng. May mà mình chưa kịp làm khó dễ Lăng Vãn. Vậy bây giờ tôi phải đi tìm người bạn đó của mẹ tôi ngay. Nếu không tôi sợ sẽ không giữ được hàng. Nhưng nếu xin nghỉ thì tôi cũng chỉ mới vừa đi làm thôi. Trạm trưởng Dương lập tức lấy ra một sấp tài liệu đưa cho cô. Xin nghỉ phép gì chứ? Cô chạy một chuyến đến khoa nhân sự ở cục đưa giúp tôi sấp tài liệu này. Giao xong thì ta làm luôn. Sáng mai hãy đến làm việc. Lăng Vãn cười híp mắt nhận lời, rồi đạp xe đạp đi ngay. Đầu tiên là mua một cây kem sữa ăn cái đã, sau đó xách theo một túi lưới đầy kem đá.
thong dong đi đến bưu điện giao tài liệu. Vừa vào cửa đã đưa cho ông cắt một cây, dỗ cho ông cụ vui vẻ, cầm lấy khăn mặt và xô nước của mình, đi lau xe đạp cho Lăng Vãn. Ôi, đồng chí Lăng Vãn, cô đến rồi à? Tiểu Lăng, mau vào đây. Bên ngoài nóng lắm phải không? Chị Cao vừa mới mua kem cam này, cho mọi người giải nhiệt. Em đến đây để đưa tài liệu cho đồng khoa trưởng. Em đi tìm ông ấy trước đây. Lăng Vãn đóng cửa văn phòng lại. Sau khi đưa tài liệu xong thì đi thẳng vào vấn đề. Đồng khoa trưởng, mẹ em vào làm nhân viên bán hàng ở công xã rồi. Lúc trước bà ấy có gọi điện cho em, chính là nhờ mối quan hệ bên trong, có thể kiếm được quạt điện bị lỗi nhẹ mà không cần phiếu. Chỉ là loại bị cháy xước một chút thôi, nhưng vết xước không rõ lắm. Vừa có tin tức là em tới tìm ông ngay. Chuyện này không được làm lớn chuyện đâu nhé. Ngay cả lãnh đạo nội bộ trong hệ thống của họ cũng khó mà kiếm được đấy. Tiểu Lăng, hãy để dành cho chú. Nhất định phải để dành cho chú đấy. Bao nhiêu tiền? 180 tệ, nhưng em không chắc là sẽ mua giúp ông được đâu. Dù sao thì người dòm ngó cũng nhiều quá. Bây giờ em phải đi tìm mẹ ngay đây. Đồng khoa trưởng không mang đủ tiền mặt, móc túi nửa ngày mới được mấy đồng bạc. Đồng khoa trưởng, cứ để mẹ em ứng trước cho. Chỉ cần biết ông muốn lấy là được. Em đi tìm mẹ em ngay đây. Đồng khoa trưởng vội vàng tiễn cô ra cửa. Tiểu Lăng, cô đi xe chú ý an toàn nhé. Cẩn thận xe cộ đi lại đấy. Lăng Vãn vừa đi đến lối lên cầu thang thì bị Từ Huệ chặn lại. Cô ta ôm một xấp tài liệu đứng trên cầu thang. Nhìn Lăng Vãn với vẻ oán hận và không cam tâm, Lăng Vãn đảo mắt một cái, tránh qua Từ Huệ định rời đi. Từ Huệ lại níu lấy ống tay áo của cô. Cái người này lại muốn gây chuyện rồi. À, Từ Huệ, sao cậu lại đánh tôi vậy?